làm việc với phương châm một uy tín triệu niềm tin. Đến với âm thanh cổ Đào Duyên, bạn không chỉ được thỏa mãn tình yêu âm nhạc mà còn đưa mọi người đến gần nhau hơn, cùng nhau gìn giữ những giá trị văn hóa, những bản nhạc ca khúc đi cùng năm tháng. Âm thanh cổ Đào Duyên, kết nối đam mê, giao hàng toàn quốc. Vòng tay ngà đua vỡ hoa đen sáng rỡ, dìu em vào giấc ngủ quay cuồng tiếng hát than lê. Hỏi em ai sương gió đường xa, vai ba lô nắng đầy tay sung giữa đêm trời, miệt mài tranh đấu vì ai. Đừng để cho nhau một lời đau xót ngày mai. Nhớ đêm nào ngày Chúa. Đây là đầu bằng cối nhá. Thành phố nằm nghe khói tỏa. Đầu băng cối 77. Con này chạy 2 chiều nhá, đây là chiều đi này, chiều về này. Giờ phút cuối cánh tiên em nhìn xa vào gót chân ngày xa xưa, sợ lắm để băng cắt xe. Dù ai hãy hồ xin em nhớ tiếng xưa đời chờ. Làm sao tôi nói hết trong trang tình yêu đời về em. Đây là đang kéo đôi loa toàn giải bát 30 nhá. Đời trai còn trôi nổi vì nghe lời khăn khoải, quê mình đau xót em ơi. Trời biên thu trăng sáng thiên nhiên, tim tôi lạnh đầy ngồi viết trang. Một sự kết hợp hoàn hảo luôn. Vì người em gái thành đô, tôi vẫn chưa quên lời nguyện. Tất cả đẹp luôn, mỹ mãn luôn. Đây là cassette này, băng cối này. Duyên không tròn lưu luyến càng thêm đau buồn. Còn hay hơn cả 99A nhà mơ. Đau Rồi ước em phủ phím xa xôi, có chăng chỉ là mơ. Mỹ mãn luôn, bộ 3 cai luôn. Loa toàn giải đóng thùng tay noi nhá. Mỹ mãn cuộc đời luôn. xa xôi. Tôi vẫn chưa quên lời nguyện câu ngày xưa. Tôi vẫn chưa quên lời Âm thanh cổ Đào Duyên, địa chỉ số 1 trên 41 Hồ Sen, Núi Đối, Kiến Thụy, Hải Phòng, là địa chỉ tin cậy chuyên mua bán các loại âm thanh cổ quý hiếm như loa kèn đồng, đầu băng cối, đầu đĩa than, âm ly, loa cổ, thương hiệu nổi tiếng trên thế giới. Đào Duyên làm việc với phương châm một uy tín triệu niềm tin. Đến với âm thanh cổ Đào Duyên, bạn không chỉ được thỏa mãn tình yêu âm nhạc mà còn đưa mọi người đến gần nhau hơn, cùng nhau gìn giữ những giá trị